Hello, chào mừng anh chị các bạn đến khóa học luyện phát âm tiếng Anh ở trình độ nâng cao anh chị các bạn. Chúng ta sẽ tiếp tục học bài 50. Thì đây là một chuỗi mà bài liên tục với nhau học về ngữ điều các anh chị các bạn, ngữ điều tiếng Anh. Thì ngữ điều tiếng Anh liên quan vào thái độ từ và cụm từ chúng ta học ở bài 49. Thì đây là phần 2. Tiếp tục chinh phục các anh chị các bạn ha. Chúng ta sẽ các từ và cụm từ trong đơn vị này thường có âm tăng ở đầu câu này các bạn ha, sẽ thấy về đây. Đó, unfortunately I didn't get a flight các bạn ha. Thì các bạn hãy nhấn mạnh như unfortunately ha. Amazingly, astonishingly, curiously, fortunately, funnily, những từ này các bạn phải nhớ chú ý ha. Mình đặc biệt liệt kê những từ này thì các bạn sẽ mình thấy là rất là hay. I was hoping to go to Italy this week, but unfortunately, I couldn't get a flight. I couldn't get a flight các bạn ha. Can you record DVDs on your computer? No, I can't, unfortunately. No, I can't. Unfortunately, unfortunately các bạn. Unfortunately. Rồi. His cooking is surprisingly good. Thì những trạng từ này, những trạng từ như thế này các bạn chúng phải chú ý nha. Như nhiều trạng từ trong số này thường sử dụng để mô tả tính từ động từ một trạng từ khác khi chúng có thể là những cái một điều khác nhau. His cooking is surprisingly good các bạn ha, có thể nghe câu này phải không? His cooking is surprisingly good. His cooking is surprisingly good ha, mình nhấn mạnh. Một số trạng từ được liệt kê là như in particularly, curiously, funnily, các bạn nhớ sadly, interestingly, luckily, oddly, strangely, surprisingly các bạn ha. Được sử dụng đủ trong cái cụm từ thể hiện ý kiến của mình, cho nên là các bạn sẽ thấy nó là hay, nó rất hay ha. He went out without his wallet. Luckily enough, các bạn. he had some change in his jacket pocket. He had some chance in his jacket pocket. I used this bit of wire as a TV aerial, and it works, strangely enough. Strangely enough các bạn ha. Rồi. Bên cạnh đó các bạn ha, chúng ta có thể sử dụng thật sự đầu hoặc cuối câu để nghe, và sự đặc biệt nếu chúng ta sửa những gì ai nói đó và đưa ý kiến khác hoặc là từ chối lời đề nghị thì những cái câu như dưới các bạn sẽ thấy nó như thế này các chị các bạn ha. Chúng ta nghe thử nha. Câu chuyện nó như thế nào. I thought the concert was a bit done các bạn ha. Actually, I quite enjoyed it các bạn ha. 50. B. I thought the concert was a bit dull. A bit dull. Actually, I quite enjoyed it. Actually, I quite enjoyed it các bạn ha. Do you want a coffee? I've got one, actually. I got one. Actually. Cho nên các bạn thấy những lời nói rõ ràng có lẽ được cho thấy rằng chúng ta không hoàn toàn chắc chắn những gì chúng ta nói là đúng, bởi vì ai đó có là nói với chúng ta như thế nào thì các bạn phải lặp lại cái chuyện đó nhiều. Apparently, now you can fly from Bristol 50. to Paris. Các bạn. B. I thought the concert was a bit dull. Actually, quite enjoyed it. Rồi. Các bạn tiếp. Do you want a coffee? Tiếp theo chúng ta sẽ học những cái này và đi sâu vào nữa thì tôi nghĩ là mình phải có một cái bài riêng để vì cái mảng từng phần của phần ngữ âm, tại vì ngữ âm đâu phải đọc đơn giản là gì các bạn có thể luyện được. Các bạn phải, đây là những cái cơ bản đầu tiên mà tôi nghĩ là mọi người phải học, sau đó tôi sẽ có những cái phát triển về để các bạn học hơn nha. Apparently, you can now fly from Bristol to Paris. Apparently, you can now fly from Bristol to Paris. She just forgot, presumably. She just forgot, presumably. She just forgot, presumably các bạn ha. Rồi,
Một số từ và cụm từ thái độ được sử dụng để chỉ ra rằng những gì chúng ta nói là một tuyên bố gần đúng thôi. Cho nên là có thể dùng basically, by and large as a rule, generally, các bạn, who, essentially, generally. Chú rằng những âm tiết nhấn mạnh cần được đánh dấu bằng dấu phía trước, các bạn chú nhấn mạnh phía trước ha. Các bạn sẽ thấy what will you do after college? Basically, I want to do some traveling. Ý là gì ha? I only see my brother at Christmas as a rule. Đó là luật luôn ha, như là một quy luật. As a rule, thì đó là những cái từ mà as a rule, cụm từ các bạn ha. Generally, by and large, basically, những cụm từ này các bạn chú ý nha, rất là hay. 50. D. What will you do after college? Basically, I want to do some travelling. I only see my brother at Christmas, as a rule. As a rule, các bạn. Rồi, qua phần bài tập, các chị các bạn cùng tôi học nghiên cứu bài tập ha. Bài tập thì gồm có gì thôi. Mục đích là đi coi những câu này, những từ nào mà nó lên luôn, hoặc là giảm và tăng. Các chị các bạn hai ngữ điệu ha, hai giai điệu nó khác nhau. I heard from Dan's mother that he given up his course. He didn't tell me 50.1. himself. Example A. I heard from Dan's mother that he'd given up his course. He didn't tell me himself, interestingly. Interestingly các bạn ha. Nhưng mà cái thứ hai, Example B. We thought we'd find a difference in reading preferences between boys and girls, but interestingly, they like the same books. we thought we'd find a difference in reading preference between boys and girls, but interestingly, cách thú bài là they like the same books. They like the same books. Sách cùng cuốn sách ha. 1A. Mona had a heart operation last week. Sadly, it wasn't successful. It wasn't successful. Nó rất buồn, sadly. 1B. I'll be leaving Australia at the end of the year, sadly. Sadly. I'll be leaving Australia at the end 2A. of the year, sadly. The kitchen ceiling completely collapsed. Luckily, I'd just gone out of the room. I just got out of the room. 2B. The 5 o'clock train was delayed by snow. We called the earlier one, luckily. We caught the early one, luckily. 3A. Peter's lost his job, and I don't care, frankly. Finally là nó thật. 3B. Finally. The business isn't doing well, and frankly, it's beginning to worry me. 4A. I hadn't seen Adam for years, but then I bumped into him twice last week, strangely enough. Strangely enough. 4B. Enough. Sophia has got 2 sisters, but strangely enough, she never mentions the older one. She never mentioned the older one. Sophia has got 2 sisters, but strangely enough, she never mentions the older one. Cái này rất là hay, làm cho mình sau này mình tập nói chuyện rồi mình thấy cái này có chuẩn luôn các chị mà. Strangely enough, she never mentions the older one. The older one. Rồi, cảm ơn các chị các bạn theo dõi video ạ.